Chiếc máy cắt giấy công nghiệp này có thể dễ dàng cắt xuyên qua chồng giấy dày tới 12 cm chỉ với một nhát mượt mà như đang thái mì. Điều khiến nhiều người dùng mình là bàn tay của công nhân lại đặt sát ngay mép dao, di chuyển qua lại nhưng không có gì xảy ra. Không ít người sẽ nghĩ ngay đến cảnh tượng tai nạn nghiêm trọng, nhưng thực tế, những chiếc máy cắt hiện đại ngày nay đều được trang bị ít nhất 2 lớp bảo vệ an toàn. Thứ nhất, máy chỉ có thể hoạt động khi công nhân đồng thời nhấn cả hai nút ở hai bên bằng hai tay. Cơ chế này đảm bảo rằng không có bộ phận cơ thể nào vô tình chạm vào nút khởi động. Thứ hai, dưới giá đỡ lưỡi dao có gắn hệ thống cảm biến hồng ngoại. Nếu có vật thể lạ lọt vào, kể cả là một bàn tay thứ ba, máy sẽ lập tức dừng lại chỉ trong 0,02 giây. Tuy nhiên, cảm biến này không thể phân biệt được đâu là tay người, đâu là vật khác. Nếu bị bụi bẩn hoặc dầu mỡ che khuất, nó sẽ mất tác dụng. Vì vậy, để tránh tai nạn, yếu tố quan trọng nhất vẫn là tuân thủ nghiêm ngặt quy trình vận hành và tuyệt đối đừng bao giờ đùa giỡn với chính những ngón tay của mình.